tha mạng cho tôi không phải là yêu tinh bò đen gì đâu, tôi chỉ là một tù nhân bình thường thôi. Xin ông tha mạng cho tôi. Người có một thời gian ngắn mà người đã quên ta rồi à? Ta là chủ nhân của người mà người dám phản bội à? Xin ông, chắc là ông nhận nhầm rồi, tôi không phải người quen của ông đâu. Không phải người quen à? Hai tên bắt giữ người hôm trước là ai? Hai tên hôm nọ là cảnh sát, bọn tôi phạm tội nên họ bắt giữ tôi. Thật là kỳ lạ, trong tay họ lại còn có cả bảo bối bắn ra tia sáng nữa. Thế cho ta hỏi, đây là đâu? Đây là năm 2019 và bọn tôi chỉ là những người bình thường thôi. Xin tha mạng cho tôi về đi. 2019 à? Người thường à? Tại sao ta và con khỉ lại lạc vào thế giới này? À, chứng nhận. Chắc chắn là chứng nhận rồi. Nó đã phá hủy thời gian để đưa bọn ta tới đây. Trên thế gian này, ta đang cô đơn này bóng. Từ hôm nay, ngươi sẽ phải đi theo ta, cùng với ta để đối phó con khỉ. Ngươi mà bỏ trốn thì ta sẽ giết chết ngươi. Tôi xin ông, tôi không biết con khỉ là ai đâu. Ông cho tôi về, ở nhà tôi còn mẹ già với con nhỏ nữa. Tôi về với gia đình đi. Về. Cho tôi đi. Xin chào chủ nhân. Tốt lắm. Các người để tên tù binh trốn thoát, cấp trên mà biết thì hậu quả các người biết rồi đấy. Bây giờ đi tìm nó mau. Đây là đâu? Đây như không phải là thế giới của ta. Sao con người ở đây lại có những vũ khí có thể hủy diệt nhau vậy nhỉ? Bóng ai đó thấp thoáng giống sư đệ ta. Nhưng mà sao sư đệ ta lại có vũ khí giống con người đấy nhỉ? Ngươi phải chú ý thật kỹ, nhìn quan sát để tìm thấy hắn, được chưa? Sư đệ, Kẻ gì sao này? Là ai vậy? Thưa chú ý, chính hắn là đồng bọn của kẻ giải cứu tên chủ nhân. bắt rồi, đây hiểu nhầm rồi. Những kẻ vi phạm pháp luật đều phải bị bắt. Sư đệ, đây không nhận ra ta. Ta không phải sư đệ của một kẻ dĩ dãn như ngươi. Ta không phải là sư đệ của ngươi. Ngươi không phải là người. Ngươi là quái vật à? Hình như hắn không phải là sư đệ của ta. Chẳng lẽ chiến nhân ma thật nó đã phá hủy thời gian và đưa ta đến đây à? Ngươi là ai vậy? Có phải ngươi là đồng bọn của kẻ giải cứu tên chủ nhân không? Ta không phải đồng bọn của kẻ giải cứu tên tù nhân đâu. Thế ngươi là ai mà sao lại không giống người thường như bọn ta vậy? Đúng rồi, ta không giống người thường như các ngươi. Ta được chiến nhân ma thuật đưa đến đây. Thế còn kẻ giải cứu tên tù nhân là ai? Hắn là chúa tể hắc ám, hắn hết sức nguy hiểm. Ta đến đây để tiêu diệt hắn, giúp các ngươi đấy. Thế bây giờ chúng tôi phải làm gì để tiêu diệt hắn bây giờ? Tiêu diệt hắn à? Các ngươi yên tâm đi, ta sẽ hậu thuẫn các ngươi để đưa hắn về thế giới của hắn. Vâng, cảm ơn ngài. Thế bây giờ ngài hãy đi cùng chúng tôi về trụ sở để bàn cách tiêu diệt bọn chúng. Thôi được rồi, ta sẽ đi theo các ngươi. Đi thôi.